Chào các bạn. Xuất huyết tiêu hóa là một tình trạng cấp cứu khá là thường gặp và nó có thể đe dọa đến tính mạng người bệnh. Ngày nay thì với những sự phát triển của khoa học công nghệ, các can thiệp qua nội soi luôn được ưu tiên hàng đầu bởi những ưu việt vượt trội của nó. Chúng ta có thể cấp cứu thành công người bệnh và tránh phải phẫu thuật. Trong các phương pháp cầm máu qua nội soi thì kẹp clip luôn là một cái ưu tiên, một cái lựa chọn mà các bác sĩ nội soi cực kỳ ưa chuộng. Kể cả khi nó dùng đơn độc hay là dùng phối hợp với các phương pháp khác như là tiêm cầm máu. Hôm nay bọn mình sẽ chia sẻ với các bạn về cách để chúng ta sử dụng cái phương pháp kẹp clip cầm máu này hiệu quả nhất. Xin mời các bạn. Hiện tại thì có trên thị trường có rất là nhiều loại dụng cụ để kẹp clip. Hôm nay bọn mình sẽ giới thiệu với các bạn về cái dụng cụ kẹp clip của hãng Olympus. Bởi vì bọn mình hay dùng loại này và hầu hết cái dụng cụ của các hãng khác cái nguyên lý sử dụng nó cũng tương tự. Đây là cái kìm kẹp clip. Bọn mình gọi nó là kìm kẹp clip bởi vì nó giống như kìm sinh thiết vậy. Nó có cấu tạo và cái cách sử dụng cũng tương tự. Và không thể thiếu được đó là cái kẹp clip. Đây là cái kẹp clip. Phía mặt sau này sẽ có đầy đủ các thông tin về hạn sử dụng, loại clip, loại HX hay là loại trung gian. Nó phụ thuộc vào cái cánh của cái kẹp clip này. Nó phân ra 3 loại: loại trung gian, loại dài và loại ngắn, tùy thuộc vào cái mô mà chúng ta cần kẹp cầm máu mà chúng ta lựa chọn cho phù hợp. Tương tự như kìm sinh thiết thì kìm kẹp clip nó gồm có vòng nhẫn là phía chua này sẽ được điều khiển bằng ngón cái, còn đây là cái cán trượt được điều khiển bằng ngón trỏ và ngón giữa. Ngoài ra thì nó khác cái kìm sinh thiết, ở đây là cái cán xoay. Khi chúng ta xoay cái cán này, chúng ta có thể điều khiển cái clip và nó xoay theo cái hướng mà chúng ta mong muốn. Ở cách sử dụng cái kìm kẹp clip thì chúng ta sẽ sử dụng ngón cái để điều khiển vòng nhẫn, ngón trỏ và ngón giữa thì chúng ta sẽ điều khiển cán trượt. Và có hai cái động tác cơ bản, đó là động tác mở và động tác đóng. Khi chúng ta đẩy cái cán trượt xa khỏi vòng nhẫn thì để tương ứng với động tác mở. Và khi chúng ta kéo lại cái cán trượt này sát cái vòng nhẫn thì đó là động tác đóng. Đây là nòng sắt của kìm sinh thiết. Khi chúng ta điều khiển động tác đóng và mở cán trượt của kìm kẹp clip là chúng ta đã điều khiển cái móc của kẹp clip này ra hay vào khỏi nòng sắt. Đây là động tác mở. Đây là động tác đóng. Mở, đóng. Để xoay được clip, chúng ta sử dụng một tay cầm ở vòng nhẫn ở cuối chuôi của cả kìm kẹp clip. Tay còn lại chúng ta sẽ xoay cán xoay ở phía dưới như thế này. Chúng ta có thể xoay cùng chiều kim đồng hồ hoặc là xoay ngược chiều kim đồng hồ. Mở hộp đựng clip. Đảm bảo kìm kẹp clip ở tư thế đóng. Để đáy hộp đựng clip lên đầu nòng sắt của kìm kẹp clip. Giữ đầu nòng sắt đúng vị trí bằng cách bóp nhẹ đáy hộp đựng clip, rồi từ từ mở cán trượt kìm kẹp clip cho đến khi móc sắt kết nối được với kẹp clip, ta sẽ nghe được tiếng tách. Sau đó từ từ đóng kìm kẹp clip để đưa clip vào trong nòng sắt và sẵn sàng sử dụng. Sau khi đưa dụng cụ qua kênh can thiệp của dây nội soi đến vùng mô cần kẹp clip, từ từ mở cán trượt để toàn bộ clip ra khỏi đầu của nòng sắt. Cần chú ý là phải nhìn thấy vùng cán màu trắng của clip. Từ từ đóng cán trượt của kìm kẹp clip cho đến khi hai cạnh của clip mở ra hoàn toàn hình chữ V. Ta có thể chỉnh hướng clip bằng cán xoay cho phù hợp với vùng mô mà ta cần kẹp clip. Vừa tì hai cánh clip vào vùng mô, vừa tiếp tục đóng cán trượt sẽ làm clip kẹp chặt vào vùng mô. Tiếp tục dùng lực đổ mạnh để tách clip ra khỏi kìm kẹp clip. Sau khi rút kìm kẹp clip ra khỏi ống soi, ta mở cán trượt để móc kết nối với clip ra khỏi nòng sắt và bẻ phần đáy còn lại của clip sang một bên và loại bỏ. Phương pháp kẹp clip cầm máu được chỉ định với tất cả các trường hợp chảy máu ở đường tiêu hóa trên mà chúng ta tìm được cái điểm chảy máu. Tất nhiên là loại trừ các trường hợp giãn vỡ tĩnh mạch thực quản mà mình sẽ nói trong phần khác. Đó có thể là các trường hợp sách tâm vị chảy máu.
loét dạ dày chảy máu, loét hành đại tràng chảy máu, hay thậm chí cả các trường hợp mà thủ thuật cắt polyp đại tràng có biến chứng chảy máu. Phương pháp kẹp clip này được chỉ định với cả các trường hợp là chảy máu rỉ rả hay kể cả các trường hợp mà chảy máu động mạch, máu phun thành tia. Đối với các trường hợp mà chảy máu động mạch, máu phun thành tia thì các phương pháp khác như là tiêm cầm máu hay là đốt nhiệt sẽ hiệu quả rất là kém và hầu như không thể nào thành công. Thế nhưng phương pháp kẹp clip có giá trị rất là cao. Một chỉ định nữa của phương pháp kẹp clip cầm máu đó là chúng ta sử dụng trong các trường hợp dự phòng các trường hợp chảy máu. Đó là các trường hợp ổ loét nó đã dừng chảy máu nhưng chúng ta nhìn thấy điểm mạch, nhìn thấy các cái cục màu đỏ, nguy cơ tái xuất huyết rất là cao và chúng ta dự phòng trong các trường hợp cắt polyp. Một chỉ định nữa của phương pháp kẹp clip cầm máu đó là các trường hợp mà cắt hất niêm mạc hoặc là cắt tách niêm mạc mà có biến chứng chảy máu. Những lưu ý chung về kỹ thuật cầm máu của mình đã trao đổi với các bạn ở trong clip trước. Các bạn có thể xem lại tại đây. Trong phần này, bọn mình sẽ lưu ý với các bạn về những cái kỹ thuật rất là riêng của cái phương pháp kẹp clip cầm máu này. Các thao tác kẹp clip có nguy cơ khởi phát chảy máu hoặc làm tình trạng chảy máu nặng nề hơn. Chính vì vậy, chúng ta có thể phối hợp với phương pháp tiêm cầm máu bằng dung dịch adrenaline pha loãng 1/10.000. Nó sẽ làm tăng hiệu quả của phương pháp kẹp clip. Chúng ta hiểu biết hướng đi của mạch máu sẽ rất hữu ích cho việc quyết định cách kẹp clip. Nếu mạch máu nhô lên từ đáy ổ loét, ta nên kẹp vuông góc với mạch máu. Nếu ổ loét được gây trật mạch máu ở một điểm, ta nên kẹp đúng ở vị trí chảy máu này. Nếu ổ loét ăn vào mạch máu gây đứt đoạn mạch máu hoàn toàn, ta cần kẹp clip ở hai đầu của mạch máu. Với ổ loét mềm mại, ta nên kẹp clip chảy máu cùng với tổ chức dưới niêm mạc ở xung quanh ổ loét. Với những ổ loét to, những ổ loét sơ chai hoặc những ổ loét ác tính, ta nên chọn clip loại ngắn để nó dễ dàng kẹp được mạch máu hay cái điểm chảy máu. Với các trường hợp chảy máu động mạch nhỏ, ta có thể kẹp gián tiếp mạch máu và tổ chức niêm mạc xung quanh ổ loét. Như ví dụ này, ổ loét tiền môn vị chảy máu động mạch nhỏ có thể kẹp cầm máu cùng với niêm mạc ở xung quanh. Với chảy máu động mạch nhiều hơn như ổ loét ở thân vị này, ta cần cầm máu trực tiếp vào động mạch đang chảy máu. Về kỹ thuật, chúng ta cần biết tới nguyên lý này. Khi đóng clip, hai ngành chữ V của clip nó sẽ luôn có xu hướng co rút lại. Nếu chúng ta không bù trừ sự co rút này, hai ngành của clip sẽ chỉ kẹp được rất ít tổ chức và sẽ rất dễ bị bong ra, không đạt được hiệu quả cầm máu. Nếu ta bù trừ cho sự co rút này bằng cách là khi vừa đóng clip vào điểm chảy máu, cùng lúc đó kết hợp với dùng lực nhấn hai ngành của clip xuống sâu dưới niêm mạc, kết hợp với hút, hoặc là khi vừa kẹp clip ta vừa đẩy nhẹ dây soi và kìm kẹp clip vào sâu hơn, ta sẽ kẹp được clip vào sâu trong mô để đạt được hiệu quả cầm máu tốt nhất. Với những trường hợp có nhiều điểm chảy máu cần kẹp nhiều clip, ta sẽ kẹp ở những vị trí xa trước, những vị trí gần nhất ta sẽ để sau cùng để tối ưu hóa trường nhìn khi can thiệp. Sau khi clip đã mở tối đa hình chữ V, khi ta đã đóng lại thì hai ngành chữ V của clip sẽ không thể mở ra lại được nữa. Chính vì vậy mà nó đòi hỏi kinh nghiệm của cả ekip nội soi để tránh lãng phí các clip. Cũng có những trường hợp bệnh nhân lo sợ các clip là dị vật ở trong cơ thể. Chúng ta cần giải thích kỹ và động viên để người bệnh hiểu rằng clip sẽ tự dụng sau khoảng 1 đến 2 tuần và nó sẽ thải ra ngoài theo phân để tránh người bệnh lo lắng. Một cái lưu ý cuối cùng mà bọn mình muốn chia sẻ với các bạn đó là chúng ta phải luôn luôn đảm bảo có không gian để thao tác. Chúng ta khi mở clip không được mở quá cái can trắng của cái kẹp clip, bởi vì nếu chúng ta mở quá cái này mà cái khoảng không gian nó ít thì cái đầu kẹp clip nó sẽ chạm thành ruột và làm cho cái clip này lệch trục so với cái móc sắt. Chúng ta sẽ mất ngay clip này bởi vì chúng ta không thể nào mà rút được cái clip vào trong lòng sắt nữa. Mặc dù kỹ thuật kẹp clip cầm máu là một cái phương pháp mà rất là ưu việt, rất là nhiều cái ưu điểm và các bác sĩ nội soi rất là ưa chuộng. Tuy nhiên nó cũng có những cái hạn chế, những cái mặt trái của nó.
Bác sĩ nội soi chúng ta cần phải biết được đâu là cái điểm mạnh, đâu là cái hạn chế của nó để chúng ta tránh. Cái hạn chế đầu tiên bọn mình muốn chia sẻ với các bạn đó là đây là một phương pháp mà khá là đắt đỏ. Chi phí cho một clip được kẹp nó sẽ tốn hơn nhiều so với lại các phương pháp khác như là tiêm cầm máu hay là đốt liệt. Yếu tố hạn chế thứ hai đó là cái kỹ thuật này nó đòi hỏi yếu tố chuyên môn kỹ thuật rất là cao, đòi hỏi bác sĩ nội soi cũng như là cái ekip nội soi cần rất là nhiều cái kinh nghiệm. Nếu không có nó thì sẽ rất dễ bị học các clip, cũng như là cái hiệu quả của cái việc kẹp clip này cầm máu sẽ không cao. Đây sẽ là một cái nhược điểm dành cho những cái bác sĩ trẻ hoặc là những cái ekip nội soi mới còn non trẻ. Cái yếu tố hạn chế thứ ba đó là các cái trường hợp mà xuất huyết không tìm được cái điểm chảy máu, như trường hợp là xuất huyết lan tỏa thì chúng ta không thể nào áp dụng được cái phương pháp kẹp clip này. Lúc đó chúng ta chỉ có thể chuyển sang dùng phương pháp tiêm cầm máu hoặc là phương pháp đốt liệt hay một phương pháp nào khác. Một hạn chế cuối cùng mà bọn mình muốn chia sẻ với các bạn đó là cái kỹ thuật kẹp clip này vẫn có những trường hợp thất bại. Nếu bạn là một bác sĩ nội soi giỏi, nếu bạn có tự tin, đấy là một cái điều rất là tốt. Tuy nhiên nếu chúng ta cứ lặp đi lặp lại những cái nỗ lực không thành công thì chúng ta sẽ làm chậm trễ cái thời gian người bệnh tiếp cận với phẫu thuật. Chính vì vậy mà chúng ta biết điểm dừng, chúng ta dừng lại. Đây không phải là một bước lùi. Với những cái ổ lết lớn, sơ chai, đặc biệt là những ổ lết mà ở hành đại tràng mặt sau sát lỗ mạch vị, khi nó ăn vào động mạch vị đại tràng, hay là những cái ổ lết lớn ở dạ dày, ổ lết ác tính, những ổ lết sơ chai nó ăn vào các mạch máu lớn như là động mạch lách, động mạch gan, hay là những cái ổ lết ngay sát dưới tâm vị, những cái dị dạng mạch máu lớn mà đi la phoi mà nó ngay ở vùng tâm vị, chúng ta sẽ rất khó tiếp cận. Thì với những trường hợp như thế, chúng ta kể cả ổ lết nó đã dừng không chảy máu, chúng ta cũng nên gửi bệnh nhân đi phẫu thuật càng sớm càng tốt.